Chào các bạn, hiện mình đang ở trên cầu Trà Già và chỉ còn khoảng hơn 6 phút nữa là chương trình bắn pháo bông của chúng ta được phép bắt đầu. Chúng ta cùng hướng về tòa nhà Vietco. Quay lại đâu vậy? Đây, tòa nhà Vietco. Và cũng như các bạn đã thấy, đây là chân cầu Trà Già. Dù chưa bắn pháo bông nhưng đã tập trung rất đông. Theo như quan sát của mình thì dưới đây khoảng hơn 5.000 người. Chúng ta cùng quay tới chân cầu Văn Đức. Wow. Theo thông tin mà lưới vừa mà nhận được là trên cầu Trà Già hiện bây giờ là có hơn khoảng 7.000 người. Không những là có những cặp đôi nam nữ trẻ tuổi, si teen mà còn là những thiếu nhi, người lớn người già. Khung cảnh tới hôm nay thật còn nhộn nhịp, lưới rất là thích. Wow, những chàng pháo bông đầu tiên, Lúa cảm thấy thật là hạnh phúc. Vì ở quá xa khu vực bắn pháo bông nên là hơi bị mờ, mấy bạn thông cảm nha. Chào mừng ngày Quốc khánh tháng 9. Oh yeah. Happy New Year. Quay đây. Happy New Year. Đây, những thanh niên cuồng pháo bông. Pháo bông bắn, nhưng dòng người vẫn càng ngày càng tụ tập càng đông. Quay hết luôn. Nhiều ghi vậy? Nhiều ghi vậy? Sắm đi. Nhắm hết không? Kẹt xe à? Theo thông tin vừa mới nhận được, cầu Trà Già đã kẹt xe. Coi bắn pháo bông mà toàn nghe tiếng kèn xe không à. Quay giùm mẹ ơi, mỏi tay quá. Thấy cái gì kê nữa. Mà zoom dữ quá, hình nó bị bể rồi. Nó zoom lên á mà nhỏ lắm, một xíu à. Để bình thường một xíu như cái đốm một xíu nữa mà. Chích còn nó nổ. Rồi nó nổ luôn rồi. Rồi nó nổ luôn rồi. Súng nó bị nổ. Rồi chúng ta không thấy gì hết. Bởi đạn. Giờ khắp luôn. Bể súng rồi, bể nòng rồi. Lên hết nổi rồi. Thấp rồi nhà. Để bắn tòa nhà còn đẹp. Rồi tắt đi anh.
Dạ, giờ chương trình bắn pháo bông xin được phép kết thúc tại đây. Yeah. Cái gì? Chúng ta đang cùng tận hưởng những pháo bông thật là tuyệt đẹp. Thấy gì không? Không. Không thấy gì hết. Dướng tòa nhà quá nhiều. Chắc kỳ này Tết Tây em sẽ dọn hết mấy tòa nhà đó đi quá. Cũng quá, sang năm á, tao tổ chức cái này tao chạy đây yêu cầu toàn thành phố tắt đèn đi hết. Thì mới nổi lên được. Hết đèn đường đi. Dẹp ở mặt trăng luôn. Đó. Cất ở mặt trăng luôn. Kệ đâu, trăng lấy tay tao che cũng được rồi. Các bạn đừng vội vàng tắt đi nhé. Chương trình càng về cuối càng hấp dẫn. Mặc dù không thấy gì hết nhưng mà chắc chắn là hấp dẫn. Ôi, đâu rồi? Ủa kỳ á. Mới 10 phút mà hết rồi hả? Hết đèn. Đang nằm đèn vô rồi. Chắc gì một ít lý do kỹ thuật. Cứ 5 phút nằm đèn rồi. Đó. Còn chưa hết. Bắn thấp quá dưới tòa nhà đó rồi. Chắc mai về kêu ba ra sang mấy tòa nhà nó đi quá. Cản tầm nhìn. Em năm đề nghị là bắn cà phê cấp 3 nha. Bắn đây bắn ra kênh tàu hũ mà. Năm lên đi với con ngồi coi. Sắp rồi. Theo thông tin mà Lúa vừa nhận được thì cầu Trà Già đã vắng bớt, chỉ còn khoảng 2.000 người. Mặc dù chương trình vẫn còn hấp dẫn. Bắn xấu quá giờ hết. Bắn xấu quá giờ hết. Tại sao không bắn dòng số 2 tháng 9 ha? Lát bắn hình chú bộ đội lên. Wow. Wow. Oh. Oh. Suốt cuộc đời 19 năm bây giờ em được lần đầu tiên có pháo bông. Nghe tiếng pháo bông cao đi mọi người. Đập đèn giờ mới bắn hay sao á? Cái gì? Ủa cùng chung một nước mà đồng hồ chạy chậm và đồng hồ chạy sớm mà. Chỉnh mấy hồi ba. Ôi lệch giờ mày ơi, lệch múi giờ. Chỉ từ Đầm Sen với Hầm Mũi Thêm mà múi giờ lệch nhau dữ vậy. Đây có thể là những tràng pháo hoa cuối cùng. Cái đó bắn như đó. Wow, thật là hay.
đơn điệu á. Để cái này Và đây là những phát đạn cuối cùng. Còn nhiều hết đi. Hết giờ rồi. giờ để nó sẽ tiếp. Tới mai nó bắn nữa à. Mai kỷ niệm một ngày 2/9. Xong cái chuyện chính. Sau tất cả liền lại trở về với nhau. Đúng rồi, sáng mai bắn hết giờ rồi. Kết thúc. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại. Chương trình bắn pháo hoa đến đây là kết thúc. Theo thông tin mà Lúa vừa nhận biết thì cầu Chà Già hiện chỉ còn khoảng 200 người. Chương trình chỉ mới vừa kết thúc mà những dòng xe đã vội vã đi về, họ sợ kẹt đường. Cầu Chà Già mọi người đang đổ xe đi về. Và chương trình và bình luận bắn pháo hoa đến đây là kết thúc. Xin cảm ơn mọi người đã lắng nghe.